Xin kính chào quý vị. Hiện nay chúng ta đang có mặt tại khu vực nhà thờ Phú Hòa thuộc xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Đoạn đường mà quý vị đang thấy trên màn hình là phía bên tay trái nếu đi từ Long Xuyên xuống thành phố Rạch Giá. Xa xa quý vị đã thấy ngôi nhà thờ giáo xứ Phi Thông hiện ra. Vâng, một quang cảnh hết sức là thanh bình trên dòng sông Tân Hội. Vâng, chúng ta đang có mặt tại khu vực nhà thờ Phú Hòa. Xa xa là đôi tháp của giáo xứ vươn lên trên trời cao. Một khung cảnh hết sức bình yên. Có thể nói rằng ngôi thánh đường cổ kính này với một cái kiến trúc tháp đôi tương tự như những cái lối kiến trúc của Pháp thời xưa. Chúng ta sẽ tìm hiểu về ngôi thánh đường này trong những cái phần tiếp theo. Mời quý vị đừng rời màn hình để chúng ta tìm hiểu về ngôi thánh đường này. Vâng, có thể thấy là một cái ngôi thánh đường với kiến trúc rất là cổ kính. Đây là con đường chạy dài từ Long Xuyên trở về tới thành phố Rạch Giá. Đây là bảng hiệu giáo xứ Phú Hòa. Vâng, quý vị có thể thấy là những cái giáo dân đang là làm những cái công việc ở trong nhà thờ. Và bây giờ đã là gần 11 giờ trưa rồi. Cho nên chúng tôi nhận thấy là những cái giáo dân ở đây đang là về định nghỉ trưa. Chúng ta sẽ đi một vòng để tham quan ngôi thánh đường này. Trước khi vào ngôi thánh đường thì mời quý vị nhìn qua quang cảnh nơi đây, một vùng quê rất yên tĩnh của một xã vùng sâu vùng xa, đó là xã Phi Thông của thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Hôm nay là ngày mùng 5 Tết Giáp Thìn năm 2024. Vâng, mặc dù là ở một cái xã vùng sâu vùng xa, nhưng mà quý vị có thể thấy rằng đường bê tông rất là rộng. Chúng ta nhìn toàn cảnh ngôi thánh đường này trước khi chúng ta vào phía bên trong để tham quan ngôi thánh đường. Xin kính chào quý vị. Hôm nay là mùng 5 Tết âm lịch. Chúng tôi có dịp trở về Phi Thông, một xã vùng sâu, vùng xa của thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Chúng tôi ghé lại giáo xứ Phú Hòa. Đây là biển hiệu giáo xứ Phú Hòa để thăm lại cái ngôi thánh đường ở một cái nơi vùng sâu, vùng xa của thành phố Rạch Giá này để xem các cái hoạt động của giáo xứ trong cái dịp Tết vừa qua. Nó còn lại những cái dư âm gì hay không, và nhân tiện chúng tôi cũng ghé lại sau rất là nhiều năm chúng tôi không có trở về đây để xem cái sự thay đổi của giáo xứ Phú Hòa. Bây giờ chúng tôi mời quý vị cùng với tôi, chúng ta tiến vào phía trong để tham quan lại ngôi thánh đường này nha. Xin mời quý vị. Đầu tiên quý vị có thể nhìn thấy mặt tiền của ngôi thánh đường với cái kiến trúc theo lối của Pháp, với hai cái tháp chuông ở hai bên ngay mặt tiền của ngôi thánh đường. Vâng, chúng ta nhìn cái đôi tháp này, chúng ta có thể liên tưởng đến đôi tháp chuông của nhà thờ Đức Bà, một ngôi thánh đường cổ kính nhất tại Việt Nam, hiện nay gọi là nhà thờ Đức Bà. Đây là mặt tiền của thánh đường giáo xứ Phú Hòa. Hiện nay thì chúng tôi nhận thấy là còn một cái sân khấu mừng xuân ở đây. Đây là tượng của một vị thánh.
Chúng tôi không biết tên của vị thánh này. Nếu quý vị nào biết thì xin quý vị comment ở bên dưới để giúp đỡ chúng tôi. Vâng, một vị thánh của đạo Công giáo. Đạo Công giáo thì có rất nhiều các thánh. Ngoài Thiên Chúa thì người ta còn thờ rất là nhiều các cái vị thánh khác nhau. Nếu có dịp tìm hiểu về các vị thánh này thì tôi sẽ chia sẻ với quý vị ở một cái video clip khác. Đây là hình ảnh một con trâu, trên lưng thì có những cái con cò trắng đang là thơ thẩn ở đây. Bởi vì đây là một vùng nông nghiệp. Trước đây thì bà con chủ yếu là dùng cái sức trâu để phục vụ cho nông nghiệp, cho nên là người ta còn lưu lại cái biểu tượng này. Đây là cái sân khấu, một cái sân khấu mừng xuân, vẫn còn chưa có kịp tháo dỡ. Vâng, rất tiếc là chúng tôi đến đây trễ. Khi mà những cái chương trình đón xuân nó đã qua đi rồi. Đây là khu vực các cái nhà sinh hoạt của giáo xứ, hay người ta còn gọi là nhà xứ, là cái nơi để cho vị linh mục sinh hoạt, cũng như là các cái vị chức sắc trong xứ đạo, người ta sinh hoạt ở đây. Đây là một cái đài, vâng, có thể nói là một tượng đài. Một tượng đài thì chính xác hơn. Chúng ta thử lại gần để xem cái bức phù điêu ở dưới cái chân tượng đài này là gì. Vâng, có rất là nhiều những cái bức tượng nằm sát cái mặt tiền của tượng đài này. Có thể đây là tượng đài của các thánh tử đạo Việt Nam. Vâng, chắc chắn là như vậy. Đây là những cái vị thánh tử vì đạo của Việt Nam. Chúng tôi cũng chưa có dịp tìm hiểu về những cái vị thánh này. Hy vọng rằng những cái sự đóng góp ý kiến của quý vị sẽ giúp cho chúng tôi tìm hiểu và sẽ ra một video để phục vụ quý vị. Đây là mặt tiền của ngôi thánh đường giáo xứ Thái Hòa. Vâng, mời quý vị cùng với chúng ta tiến ra phía bên hông nhà thờ để tham quan nhé. Thưa quý vị, theo thông tin từ cổng thông tin điện tử của Giáo phận Long Xuyên, thì nhà thờ Phú Hòa ban đầu thì có tên là Họ Đạo Tân Hội, được thành lập từ những cái năm đầu của thế kỷ 19, cụ thể là được thành lập vào năm 1876 do cha người Pháp là Mérignac thành lập. Cha sở nhà thờ Rạch Giá ở thuở ban đầu đó thì ngài phụ trách cái nhà thờ Rạch Giá và phụ trách luôn cái Họ Đạo Tân Hội. Xin nhắc lại là được thành lập năm 1876 do cha Mérignac thành lập. Đây là một bức tượng nữa. Đây là một bức tượng theo chúng tôi nhận xét thì là một vị giáo hoàng hoặc là một vị giám mục của đạo Công giáo. Chúng tôi không có được biết rõ cái danh tính. Nếu quý vị nào biết thì xin quý vị comment ở bên dưới để giúp đỡ chúng tôi. Khi mà thành lập đó thì giáo họ Tân Hội sở hữu một cái số lượng ruộng đất của nhà Trung là trên 1.200 công. Sau này thì chỉ còn lại là 12 công để phục vụ cho việc sinh hoạt của nhà xứ thôi.
Đây là tượng của Giêsu, mô phỏng lại cái cảnh mà khi mà Giêsu bị người Do Thái hành hình thì họ đã hành hình Ngài trên cây thập giá này. Và theo phúc âm kể lại thì Ngài đã chịu hành hình trên đồi Golgotha. Có thể đây là cái bức tượng mà nhà xứ đã mô phỏng lại cái cảnh mà sau khi Ngài chịu hành hình thì họ đã đưa xác Chúa xuống và đặt vào lòng bàn tay của mẹ Maria. Đây cũng là một bức tượng thánh nữa. Vâng, rất tiếc là chúng tôi chưa có dịp để tìm hiểu tên những cái vị thánh này. Xin quý vị vui lòng comment ở bên dưới để giúp đỡ chúng tôi. Trở lại với cái sự hình thành của giáo xứ Phú Hòa thì họ đạo lúc trước là họ đạo Tân Hội, có linh mục ở Thường Xuyên. Từ ngày 16 tháng 7 năm 1975 thì được Đức cha Gioan Bautista Bùi Tuần, lúc đó phụ trách giáo phận Long Xuyên, nâng lên thành giáo xứ từ ngày 8 tháng 9 năm 1976. Và do cha Anton Dương Hữu Soạn là cha sở tiên khởi ở đây. Vâng, quý vị có thể thấy rằng ở phía sau nhà thờ đẹp như một công viên. Vâng, chúng tôi không nói ngoa. Quý vị có thể nhìn thấy rằng công viên ở phía sau nhà thờ đẹp như một công viên vậy. Đây là khu vực đất thánh Phú Hòa. Vâng, quý vị thấy là bất kỳ một nhà thờ của người Công giáo nào thì cũng có một cái khu nghĩa trang mà người ta gọi là đất thánh để chôn cất những tín hữu của xứ đạo khi mà qua đời thì sẽ được an táng tại khu vực người ta gọi là đất thánh này. Quý vị cũng nên biết rằng đối với người Công giáo thì chỉ có hai nơi được gọi là thánh, đó là thánh đường và nơi chôn cất những người tín hữu đã qua đời gọi là đất thánh. Qua đó quý vị có thể thấy rằng đối với người Công giáo thì phần mồ mả của những tín hữu qua đời là một phần rất quan trọng trong đời sống của người Kitô hữu ở đây. Chính vì vậy mà họ nâng lên nghĩa trang thành đất thánh. Vâng, quý vị thấy là những ngôi mộ đã được sơn lại rất là mới và những cái chậu hoa cũng còn lưu lại ở đây. Có thể thấy rằng hương sắc mùa xuân vẫn còn đọng lại. Và theo tôi được biết thì mỗi một dịp Tết vào ngày mùng 2 thì vị linh mục cùng với những bà con giáo dân ở đây sẽ làm lễ cầu nguyện cho những người quá cố. Đó là lòng tri ân của người tín hữu đối với những cái bậc tiền nhân đã có công dưỡng dục sinh thành ra mình. Đây cũng là một cái đạo lý của người Việt Nam đối với cha mẹ mình. Quý vị thấy là một cái góc nhìn khác về phía nghĩa trang. Vâng, có thể nói rằng khu vực nghĩa trang đẹp như một công viên. Mặc dù là một xứ đạo ở vùng sâu vùng xa và đây là một xứ đạo thuộc khu vực truyền giáo, có nghĩa là số lượng giáo dân và những cái tôn giáo bạn khác sống xen kẽ với nhau. Chính vì vậy mà đối với vị linh mục chủ quản thì đòi hỏi phải có một sự nhiệt tình, một sự cởi mở, cảm thông chia sẻ
gắn bó gần gũi với tất cả mọi tôn giáo bạn khác, thì sẽ tạo được những cái thiện cảm đối với tất cả bà con các cái tôn giáo khác ở đây. Nếu mà với những sứ đạo toàn tòng, có nghĩa là 100% là người Công giáo, thì công việc cai quản sứ đạo nó có phần đơn giản hơn. Còn đối với những sứ đạo truyền giáo như thế này, thì tinh thần trách nhiệm của vị linh mục sẽ được nhân lên gấp bội phần, thì mới có thể đáp ứng được những cái nhu cầu sinh hoạt đối với một sứ đạo truyền giáo. Vâng, quý vị có thể thấy rằng ngôi thánh đường rất đẹp. Chúng ta vòng qua bên này. Ngôi thánh đường uy nghiêm, lộng lẫy mà không kém phần kiêu sa. Vâng, chúng ta thử quan sát lại toàn cảnh ở phía sau này. Quý vị có thể thấy rằng tôi nói đây là một công viên thì cũng không có phải là quá đáng chút nào. Rất thơ mộng, rất bình yên. Khung cảnh làm cho tôi liên tưởng đến cái cảnh đẹp của thành phố Đà Lạt vậy. Vâng, rất tiếc rằng không có những cây cổ thụ. Bởi vì với những cái kiến trúc như thế này, thì những cái hàng cây cổ thụ vươn lên trời cao sẽ là một cái nền để tôn lên cái vẻ đẹp, cái vẻ uy nghiêm trầm mặc của ngôi thánh đường. Hy vọng rằng những cái vị linh mục ở đây sẽ cho trồng những cái cây cổ thụ như những hàng phi lao chẳng hạn, để tôn thêm cái vẻ đẹp của ngôi thánh đường, cũng như là lấy bóng mát tạo cái khung cảnh uy nghiêm hơn đối với những cái khu vực tôn thờ tôn nghiêm như thế này. Vâng, có thể thấy một khu vực hết sức rộng lớn. Vâng, khi nào mà có thời gian thì chúng tôi sẽ nói rõ hơn về cái lịch sử của ngôi thánh đường này. Vâng, một ngôi thánh đường cổ kính. Đối với miền Cái Sắn thì hầu hết là những ngôi thánh đường thành lập sau biến cố 1954, khi mà Hiệp định Geneva được ký kết, thì bà con ở ngoài miền Bắc vào định cư, thì lúc đó một số giáo xứ mới được thành lập. Còn đối với giáo xứ Phú Hòa là một ngôi nhà thờ rất là cổ kính. Xin nhắc lại là nhà thờ được thành lập năm 1876 do cha Merinac thành lập. Vâng, xin mời quý vị xem lại toàn cảnh ngôi nhà thờ này trước khi chúng ta tạm biệt, và chúng tôi sẽ trở lại để thưa với quý vị về lịch sử hình thành ngôi nhà thờ này, để cho quý vị hiểu rõ hơn về một ngôi thánh đường cổ kính của nhà thờ giáo xứ Phú Hòa. Vì thời lượng có hạn, xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị đăng ký kênh để tiếp tục đón nhận những video của chúng tôi về sự phát triển và hình thành các nhà thờ, các đền chùa, các tôn giáo ở vùng Cái Sắn này. Xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng.